Đối trường nhà vô địch luôn tìm kiếm và vinh danh võ sĩ tài giỏi nhất của năm, và để được vinh danh nhà vô địch, đó là kết quả của sự nỗ lực không ngừng cùng với tinh thần chiến đấu không khoan nhượng. Trong năm 2014, những võ sĩ Huggies của chúng ta đã liên tiếp hạ knock-out các đối thủ nặng ký và giành chức vô địch hạng nặng. Lần đầu tiên cán mốc doanh thu thuần 100 triệu đô, giành vị trí số 1 trong ngành hàng tả giấy với 37.4% thị phần, là nhãn hiệu được yêu thích nhất với độ gắn kết thương hiệu 44%. Đấu trường nhà vô địch năm 2015 đã chính thức khai mạc và ngày càng cam go hơn, ác liệt hơn. Với đối thủ, họ đang ngày một đe dọa vị trí vô địch của võ sĩ Huggies. Với lòng căm giận luôn sôi sục, họ quyết tâm hạ gục Huggies để báo thù. Màn phản đồ đầu tiên của đối thủ Bobby với chiến lược đầu tiên kép, quảng cáo và khuyến mãi cho người tiêu dùng, thắng tại điểm bán. Pampers sau khi bị đánh knock out trong năm 2014, họ đang âm thầm chuẩn bị chiến lược phản công rầm rộ trong năm 2015. Áp lực lớn đòi hỏi một tinh thần thép. Võ sĩ Huggies phải làm gì để tiếp tục dương cao găng vô địch tại đấu trường năm 2015? Võ sĩ Huggies của chúng ta đã mở đầu quý 1 năm 2015 với những cú ra đòn đầy ấn tượng. Với người tiêu dùng, chúng ta tung đòn lì xì Huggies Tết vui hết ý. Tết đến xuân sang, vàng tràn đến cửa là chiêu đòn dành cho người bán lẻ. Tất cả võ sĩ Huggies ra quân sau Tết đồng loạt tại tất cả nhà phân phối trên cả nước với chương trình thẻ cào may mắn. Với chiêu tung đòn đầu tiên thật ấn tượng, chúng ta đã làm cho đối thủ choáng váng, tăng thêm 2.9% thị phần quý 1 năm 2015. Bước sang quý 2, chúng ta sẽ phải liên tục tấn công để vượt qua đối thủ nhanh hơn với khoảng cách xa hơn. Và đâu là giải pháp? Cú đấm mốc tung dòng tả Huggies sơ sinh vào tháng 4 là đòn phản công tiếp theo của chúng ta để hạ gục đối thủ. Dòng tả sơ sinh Huggies là dòng tả sơ sinh đầu tiên tại thị trường Việt Nam, gồm có miếng lót sơ sinh, đại dáng sơ sinh, tả quần sơ sinh với sản phẩm tốt nhất thị trường. 62% người tiêu dùng bình chọn tả sơ sinh Huggies tốt hơn so với đối thủ nhờ 4 tầng thấm hút siêu mỏng bảo vệ làn da sơ sinh. Mỗi quý đều có chương trình khuyến mãi cho người tiêu dùng. Xóa bỏ quan điểm Bobby là sự lựa chọn duy nhất cho bé sơ sinh bằng chương trình truyền thông đặc biệt dành riêng cho bà bầu và bé sơ sinh, lần đầu tiên có tại Việt Nam trên toàn bộ các phương tiện thông tin đại chúng. Chương trình trải nghiệm sản phẩm đảm bảo Huggies là sản phẩm tả giấy đầu tiên được hàng triệu bé sơ sinh sử dụng trong năm 2015. Chương trình có mặt và hiện diện tại 60% cửa hàng Huggies. Và đòn knock out của võ sĩ Huggies chính là tái tung sản phẩm tả quần Huggies mới vào tháng 5. Tả quần Huggies là sản phẩm tả quần tốt nhất thị trường nhờ độ thấm hút vượt trội và thoải mái linh hoạt cho mọi vóc dáng. 63% người tiêu dùng chọn tả quần Huggies có chất lượng vượt trội hơn so với đối thủ. Cùng với đó là chương trình truyền thông quảng cáo cùng sống trên khắp tất cả các phương tiện thông tin đại chúng. Huggies giới thiệu vòng thử tài mông sinh. Làm sao mông sinh khoe tài khi tả chẳng thoải mái như ý? Tả quần Huggies mới với thiết kế maxi fit linh hoạt, thoải mái cho mọi vóc dáng, nhờ lưng thun và viền lót đùi co giãn linh hoạt, cùng khả năng thấm hút vượt trội, cho mông nào cũng thoải mái. Tả quần Huggies mới thoải mái tối đa, tha hồ vui nhảy. Tiếp nối thành công của cuộc thi bước nhảy mông sinh năm 2014, chương trình năm 2015 sẽ được tái khởi động, hoành tráng và hấp dẫn hơn. Đặc biệt, sẽ có cuộc thi tìm kiếm tài năng nhảy cho bé từ 0 đến 3 tuổi được tổ chức tại các thành phố lớn, hứa hẹn thu hút hàng chục ngàn em bé Việt tham gia. Không chỉ vậy, chúng ta sẽ đánh trực tiếp vào mặt đối thủ trong tháng 5 với chương trình hỗ trợ tung hàng cực hấp dẫn đối với kênh truyền thống, chương trình khuyến mãi tặng quạt máy dành cho mùa nóng. Ngoài ra còn có các chương trình chiết khấu hỗ trợ để gia tăng số lượng hàng Huggies tại điểm bán, cung cấp vật dụng quảng cáo bắt mắt hấp dẫn tại các điểm bán lớn, cùng với chương trình thi đua trưng bày với giải thưởng 1 triệu đồng cho nhân viên bán hàng có hình ảnh trưng bày đẹp và sáng tạo nhất. Chương trình tiền thưởng khi đạt chỉ tiêu doanh số và độ bao phủ tháng 5 đối với nhân viên bán hàng 500.000 đồng, đối với KCB Sales Team 20 triệu đồng cho từng vùng. Ngoài ra còn có chương trình thi đua dành cho nhân viên bán hàng với giải thưởng là
10 điện thoại Samsung Galaxy dành cho 10 nhân viên bán hàng xuất sắc nhất mỗi vùng. Đối với kênh hiện đại, quà tặng và giảm giá hấp dẫn cho người tiêu dùng được xuất hiện trên tất cả các cẩm nang mua sắm. Giải thưởng trưng bày dành cho nhân viên tiếp thị: giải nhất 4 triệu đồng, giải nhì 2 triệu đồng, giải ba 1 triệu đồng. Ngoài ra, còn có giải thưởng dành cho 20 siêu thị có thành tích bán hàng tốt nhất trong toàn bộ hệ thống, mỗi giải 2 triệu đồng. Những cú ra đòn mạnh mẽ và liên tục sẽ giúp chúng ta bảo vệ ngôi vô địch trong suốt năm 2015. Tất cả mọi võ sĩ đều cần huấn luyện viên xuất sắc. Vậy huấn luyện viên của Huggies có bí kíp gì? Chỉ có sự khổ luyện, tinh thần thép, thể lực và tốc độ thì võ sĩ Huggies sẽ tiếp tục giữ vững được chiếc găng vô địch trong năm 2015. Hãy đưa Huggies lên tầm cao mới.